Tôi là bác sĩ Lê Thị Xuân. Hiện tại tôi đang công tác tại khoa sản Bệnh viện Phụ sản Nhi Bình Dương. Thì bây giờ đối với phụ nữ mang thai á, thì khi mà người ta đến khám với mình á, thì mục đích của người ta á, là khám để biết là ở em bé của mình có khỏe hay không, hiện tại tình trạng hiện tại của người ta là như thế nào rồi. Thì bây giờ cái người cung cấp cái dịch vụ y tế á, tức là cụ thể là bác sĩ á, thì mình đến là mình phải bắt buộc là mình phải cung cấp đầy đủ những cái thông tin của cái thai kỳ hiện tại cho người ta, để coi thử là người ta nắm được cái thông tin của người ta, là coi là con của mình khỏe hay không, hiện tại có đang thuận lợi hay không. Rồi những bên cạnh đó thì mình phải cung cấp thêm cho người ta để coi là cái hướng tiếp theo để mình theo dõi như thế nào, sắp tới sinh thường sinh mổ như thế nào. Thì cái đó thì bắt buộc phụ nữ mang thai là phải biết, người ta phải biết, phải được cung cấp đủ để cho người ta có sự chuẩn bị đầy đủ để cho cái cuộc sanh của mình nó thuận lợi. Thì bây giờ á, thì phụ nữ hiện tại là mình đã là phụ nữ hiện đại rồi, thì trên cái mạng xã hội hay là có rất là nhiều thông tin cung cấp cho mình, thì rất là nhiều người người ta có thể là người ta đã nắm sơ qua về những cái thông tin đó rồi. Thì mình là người, mục đích là mình quan trọng là mình cung cấp đúng đầy đủ thông tin để người ta có cái định hướng chính xác. Bây giờ cái quyền gọi là sanh thường hay là sanh mổ, sanh như thế nào thì người ta bắt buộc là người ta phải biết nắm, và người ta sẽ chủ động để lựa chọn những cái phương pháp làm sao để phù hợp với thứ nhất là điều kiện kinh tế của cái người đó, cái thứ hai là cái tình trạng sức khỏe của thai phụ với lại của em bé như thế nào để cho phù hợp. Đầu tiên thì cái thuận lợi á, thì ở đây á, thì khi bệnh nhân mà đến khám á, thì từ trên phòng khám thai thì bác sĩ đã cung cấp cái thông tin về cái đồng hành cùng chuyển dạ, rồi về cái đáp những cái dịch vụ về sinh thường và sinh mổ, ưu điểm thuận lợi rồi. Thì đa phần hầu như là đến cái thời điểm khoảng tầm 34 tuần trở lên á, thì tất cả phụ nữ mang thai đến khám tại bệnh viện thì đều được bác sĩ cung cấp đầy đủ hết và giải thích cho người ta hết. Thì người ta sẽ về cung cấp cho người nhà nữa. Rồi hầu như là thuận lợi là tất cả mọi người đều được cung cấp đầy đủ hết, và hầu như là mọi người đều có khả năng gọi là tiếp thu tốt đó. Còn về khó khăn khi mà cung cấp cái DAT cho bệnh nhân á, thì nếu mà những cái lúc á, bệnh nhân đông quá, cái số lượng bệnh nhân khám quá đông á, thì nhiều khi bác sĩ không có đầy đủ, nói chung là không có nhiều thời gian để nói sâu hơn, hướng dẫn sâu hơn về ví dụ như trong sách nói thì có cái gì, hoặc là trong sổ tay có cái gì, thì bác sĩ chỉ có qua cái tờ lật hoặc là giới thiệu về cái app thôi. Rồi từ đó thì bệnh nhân về nhà tự tìm hiểu thêm, chứ nhiều khi bệnh nhân đông quá thì tụi tôi cũng không có thể nào mà nói được hết toàn bộ về cái đáp cho bệnh nhân được hết đó. Rồi về nhà người ta coi thêm, rồi người ta thắc mắc cái gì, muốn tìm hiểu thêm cái gì thì ngày hôm sau cái lần khám sau thì sẽ trao đổi với bác sĩ. Những cái công cụ ở bệnh viện có sử dụng á, thì có cái về phần cái tờ rơi, hoặc là ngoài tờ rơi này thì rất là dễ, thì tụi tôi sẽ nói trực tiếp cho bệnh nhân, giải thích cho bệnh nhân trên những cái thông tin trên này luôn, nội dung về trên tờ rơi luôn. Rồi ngoài ra thì ở đây á, thì ở bên ngoài á, ngoài cái sảnh chờ á, thì đều có cái màn hình á, để phát những cái nói về những cái video nói về cái đáp. Ở đây thì có app ha. Bệnh nhân thì hướng dẫn cho bệnh nhân tải app về để theo dõi. Hầu hết là những cái bệnh nhân mà đã được tư vấn về DAT á, thì đều có phản hồi là tốt, tại vì người ta đã được cung cấp đầy đủ những cái lợi ích cũng như là cái bất tiện về cái chuyện sinh thường hay sinh mổ, và hầu như là mọi người đều có chủ động, nói chung là
chủ động được lựa chọn cái phương pháp xanh cho mình. Tương lai muốn phát triển tốt thì mình nghĩ là tất cả các bác sĩ, tất cả mọi nhân viên y tế, từ bác sĩ cho đến nữ hộ sinh, cho đến điều dưỡng, thì mình nghĩ là tương lai nếu muốn phát triển tốt thì tất cả mọi người đều nên được huấn luyện và biết đến cái DAT, để tất cả mọi người, ví dụ như bệnh nhân mà thắc mắc thì gặp ai thì mình cũng sẽ được cung cấp về cái thông tin về cái DAT hết. Dạ.